Емоції. В'єтнамська мова. Những cảm xúc. Tiếng Việt. Щастя. Hạnh phúc. Сум. Buồn. Надія. Hy vọng. Тривога. Lo âu. Емпатія. Đồng cảm. Мужність. Lòng can đảm. Сумнів. Nghi ngờ. Гнів. Tức giận. Депресія. Sầu. Сором. Xấu hổ. Спокій. Sự bình tĩnh. Сором'язливість. Nhút nhát. Нудьга. Chán. Страх. Sợ. Розчарування. Thất vọng. Провина. Cảm giác tội lỗi. Ревнощі. Ghen. Ненависть. Thù ghét. Пристрасть. Đam mê. Допитливість. Tò mò. Не забудьте підписатися на наш канал. Đừng quên đăng ký kênh của chúng tôi.